Thưa quý vị, thì những tuần trước Lama đã dành thời gian để mà chia sẻ với chúng ta về tiểu sử của các đạo sư dòng Kagyu cho đến ngày Mapra. Và hôm nay Lama cũng chia sẻ thêm những thông tin mà chúng ta đã từng biết về đại hành giả du già Milarepa. Thì đối với Milarepa, chúng ta đã có rất là nhiều thông tin, đọc nhiều sách về ngài. Tuy vậy thì hôm nay Lama vẫn kể cho chúng ta nghe thêm những câu chuyện về Milarepa. Milarepa, when he was born, after then his fathers passed away. After that, father passed away, all the family belonged to taken auntie and uncle, then Lord make sufferings. After then, his mother choose what else we can do. Then he be study and Tibetan language and study and black magic. Vậy thì thuở thiếu thời, lúc Milarepa sinh ra thì một thời gian sau cha mất. Thì khi cha ngài mất để lại một khối tài sản khá là đồ sộ, tuy nhiên thì tất cả những cái tài sản bất động sản của cải ấy thì không thuộc về quyền sở hữu của Milarepa cũng như người mẹ và em, mà lại bị người cậu đã dùng mọi cái thủ đoạn để mà giành hết đi. Và không những đã lấy hết đi tài sản mà còn tạo ra mọi cái sự khó khăn, những cái khổ đau trong cuộc sống của gia đình Milarepa, gồm có mẹ Milarepa và em gái. Do vậy người mẹ rất là giận và bắt Milarepa phải cố gắng học, từ học ngôn ngữ cho đến học pháp thuật để trả thù. Milarepa is his just normally his personality is his very strong mind. He doing in ordinary ways, he doing extraordinary ways, but practice the Dharma as everywhere as his very strong mind. Và Milarepa thì có một cái quyết tâm rất là lớn, ngay cả trong cái việc học và cũng như là trong cái việc thực hành. Then he studied black magic, and he used black magic techniques. Then he used this black magic technique, and then he killed on all the uncle's family and around 35 people one time. Và khi nỗ lực để mà học pháp thuật, gọi là những cái tà thuật
đó thì Milarepa cũng đã thành tựu, và chính cái sự thành tựu này Ngài đã quay trở lại sử dụng cái pháp thuật đó để trả thù, theo lời dặn của người mẹ, giết chết 35 người cùng một lúc trong cái gia đình của người cậu. After that, he have wisdom mind. He opened the wisdom mind. He thinks, oh, that's no good. That's having negative karmas. He become Lawrence. Then he thinks he very strong regret, and he thinks now I want real practice Dharma. I follow real master. Và sau khi thực hành cái ác hạnh giết chết 35 người ở trong gia đình của người cậu rồi, thì Milarepa với cái sự khai triển của trí tuệ thấy rằng mình đã tạo một cái nghiệp rất là nặng nề. Ngài vô cùng hối hận về cái điều này, và Ngài quyết tâm phải từ bỏ pháp thuật, đi tìm một vị minh sư chánh pháp để theo con đường Phật pháp chính tông. Then he follow one Nyima master. He stayed there, but he no connection with him. That the Nyima master talked to him, you no connect with me, but you have one connection with one master named Mapalozawa. Then he hear and his Mapaloza's names, he has all the feelings different, and a very strong devotion coming. Then he got in see Mapaloza. Milarepa lên đường đi tìm cầu đạo sư để học pháp thì gặp một vị đạo sư của dòng Nyima. Sau khi ở lại một thời gian rất ngắn với đạo sư của dòng Nyima thì Ngài nói rằng là con không có cái sự kết nối nghiệp duyên với ta, do vậy con cần phải đến tìm một đạo sư khác, và Ngài có tên là Mapa. Thì khi vừa nghe đến hồng danh của Mapa thì tất cả những cái lòng sùng mồ, những cái cảm xúc nó dâng trào ở trong lòng của Milarepa, và Ngài quyết định chia tay với đạo sư của dòng Nyima và lên đường quyết tâm tìm cho được đạo sư Mapa. During the destination Mapaloza, he Milarepa coming, and then darkness protect him. Mapaloza, but Mapaloza just showing, and just he is what to say? He's showing just ordinary ways. He's showing like he digging the land like farm. Then Mapaloza come showing Milarepa come there, but firstly he checking. Và đạo sư Mapa đã biết trước được rằng là Milarepa sẽ đến, sẽ có một vị đệ tử lỗi lạc xuất hiện đến với Ngài, và cái điều ấy đã được các vị Dakini tuyên đoán trước và cho Mapa biết trước. Thì cái ngày mà Milarepa đến thì Ngài Mapa đã ra đón ở tận ngoài xa. Tuy nhiên thì Ngài lại là đang cố tình tạo ra trong một cái gọi là cách thế thông thường, đó là Ngài làm rẫy làm vườn để thử Milarepa, chứ không có nồng nhiệt chào đón ngay từ buổi đầu. Then Milarepa asked Mapaloza. He just said, Mapaloza, Milarepa, he doesn't know Mapaloza. Milarepa just asked Mapaloza. Mapaloza just showing just ordinary ways. Okay? Milarepa asked, where is Mapaloza? Can you show me? Then Mapaloza said, oh, you drinking this barley beer. You drink this beer and you dig in this land, that I can show you. Then Milarepa drink all this barley beer, and then dig all this land complete. Then Milarepa thinks, oh, he
accept all my knowledge to him. This is extraordinary meanings. Và khi Milarepa thấy một cái người đang đào đất ở ngay khu vực ấy và không biết đó chính là Mapa, cho nên cất tiếng hỏi rằng là ông có biết đạo sư Mapa ở đâu không, xin hãy chỉ cho tôi. Thì ngài Mapa nói rằng là ngươi hãy uống hết cái vại bia này, đào hết cái đám đất này cho ta thì ta sẽ chỉ cho ngươi. Không chút do dự, Milarepa đã uống sạch vại bia và cũng đào toàn bộ cái mảnh đất đấy lên cho Mapa. Thì Mapa rất là hoan hỷ trong lòng, mặc dù bên ngoài vẫn không nói ra, vì Milarepa đã uống bia và làm ngay lập tức theo lời chỉ dẫn của ngài. Đây là một cái dấu hiệu hết sức là cát tường. Then Mapa Loza returning from his home. Then Milarepa come to there. Then he know Mapa Loza, him. Then he said he postation, and he said, I offering to my body, speech, mind, unto enlightenment. Then Mapa Loza said, yes, but you got enlightenment or not up to you, your practice. If you wear strong practice, of course you become enlightenment. I have this techniques. Okay. Sau khi chỉ cho Milarepa cái con đường đi lòng vòng để đến được ngôi nhà gặp Mapa, thì Mapa đã đi một con đường tắt nhanh chóng trở về nhà và ngồi ở nhà. Thì khi mà Milarepa theo con đường đi vào nhà và gặp được Mapa, ngài lập tức quỳ xuống đảnh lễ và thực hành cái sự cúng dường tất cả thân khẩu ý, nguyện rằng sẽ đi theo đạo sư thực hành giáo pháp cho đến ngày đạt được cái quả vị giác ngộ. Thì Mapa nói rằng là cái việc mà đạt giác ngộ hay không thì phải do chính nhà ngươi. Ta có được những cái giáo pháp tuyệt vời để đưa dẫn người có thể đạt được quả giác ngộ, nhưng mà có đến được nơi ấy hay không thì phải tùy thuộc vào cái sự tinh tấn và cái sự sung mộ của người trên con đường thực hành giáo pháp. Then started during there. Then many years he worked very hard, but Mapa Loza making a hardship to him. But then you see now have bought Milarepa's movie on YouTube, many English and Chinese or many languages, also many Milarepa history books. Then you understand. Otherwise, this is long stories. We 1 month not finish. Parts. Và nói về cái giai đoạn mà Milarepa ở với lại đạo sư Mapa trước khi được thọ pháp, nó kéo dài trong nhiều năm. Và trong suốt cái thời gian ấy thì Mapa chẳng có truyền một lời pháp nào cho Milarepa, mà chỉ toàn là những cái sự gọi là hành xác để mà Milarepa phải làm vô số những công việc hết sức là cực khổ. Và ngài vẫn làm nhất nhất như lời đạo sư, không hề nửa lời than vãn oán trách. Thì suốt toàn bộ cái quá trình này nó có được viết thành sách và phim ảnh rất là nhiều, với các loại ngôn ngữ đầy đủ, chúng ta có thể tham khảo thêm. Vì nếu mà kể ra đây thì kéo dài cả tháng cũng không hết. This part is one way Milarepa need to prepare all his negative karmas. That's the reason he make hardship. Now, another way he showing us. That's Milarepa Mapa Loza making very hardship to Milarepa. That's one way Milarepa having negative karmas. That's need prepare. That's the reason he make a hardship. Another way is he's showing us how to practice Dharma, how to student follow to and teacher practice Dharma ways. That's the reason they're showing us this is Dharma teaching. Và toàn bộ cái sự khổ sở, cực nhọc mà Milarepa phải gánh chịu trong suốt thời gian ở chung với thầy của mình, đó chính là những cái cách
thế giảng dạy hết sức là luôn của Mapa, nhưng mà ngài đều có chủ đích trong cái vấn đề đấy. Và thứ nhất đó là cái sự tịnh hóa một cách nhanh chóng nhất, mãnh liệt nhất về tất cả những cái ác nghiệp mà Milarepa đã từng tạo ra. Và thứ hai, cái mục đích cho hậu thế và cho các đệ tử khác thấy rằng cái cách thức của một người đệ tử khởi phát cái sự tín tâm, cái lòng sùng mộ, đi theo một đạo sư cần phải được thể hiện như thế nào. Then he building store tours. This stay until now. Everyone see go there. This showing us normally one person who to build like this tour, 9 stories. And during the distance, nobody hopping, so no any other machines. Only use his hand and his back. Một trong những cái sự gọi là cực nhọc mà Milarepa phải trải qua đó là xây đi xây lại cái ngọn tháp 9 tầng mà chẳng hề có máy móc, cũng chẳng có được cái sự trợ giúp của bất kỳ ai. Some stories just stories, but this on evidence showing us until now. Cái di tích đó vẫn còn lại ở nơi chốn ấy nếu chúng ta có điều kiện để thăm thú. Lịch sử đã qua rồi, nhưng đó là một bài học để lại cho hậu thế để chúng ta có thể rút ra được nhiều điều từ cái việc thực hành của Milarepa, từ cái lòng sùng mộ của ngài đối với đạo sư Mapa. If we are practice Dharma training, in practice Dharma, it's a little bit tired, a little bit be lazy, and you read it in the Milarepa stories like during the death parts, then you are much strong in mind. Nếu khi mà chúng ta bước vào việc thực hành mà cảm thấy cái sự giải đãi nó hiện hữu trong tâm mình, cái sự lười nhác, cái sự mệt mỏi nó làm gián đoạn cái việc hành trì của chúng ta, thì cứ đọc lại tiểu sử tâm linh của đạo sư Milarepa, để qua đó chúng ta thấy là ngài đã bỏ ra không biết bao nhiêu công sức, vượt qua không biết bao nhiêu khó nhọc để thành tựu được giáo pháp. Thì khi đọc lại tiểu sử tâm linh của ngài, chúng ta sẽ có được một cái sự khích lệ rất là lớn để tiếp tục bước trên con đường thực hành tâm linh. This as around over 1,000 years already, but Buddha stayed there in Tibet in 1959, and there's a Chinese. So this cultural relation times, all the destroyed, all the Tibetan temple, everything is destroyed. But this is stay until now, little bit top levels, little bit destroyed, but still have everything. Why this living stay there? Because Milarepa and Malpaloza pray benefit of all the sentient beings. That's the reason that until now they say. Thì cái giai đoạn mà Milarepa hiện hữu ở trên cõi thế này cùng với đạo sư của mình cũng đã trải qua cả ngàn năm rồi. Ngọn tháp mà ngài đã xây tuy nhiên vẫn còn ở đó. Thì đặc biệt là cái giai đoạn 1959, cách mạng văn hóa, thì Tây Tạng đã bị những cái thế lực thù địch phá hủy đi rất là nhiều những cái công trình văn hóa, chùa chiền, đền thờ. After then, cái ngọn tháp mà Milarepa tháp nó đã theo thời gian có sự suy sụp đi một ít, tuy nhiên nó vẫn còn hiện hữu. Thì tại sao nó vẫn còn trường tồn như thế? Đó là do cái sự nguyện cầu của Mapa và Milarepa rằng là những cái sự tồn tại của bảo tháp này chính là một cái lời nhắc nhở cho hậu thế. Do vậy nó vẫn còn trường tồn mãi cho đến ngày hôm nay. Malpaloza no need this Buddha. He never used, but showing us that's the reason they built.
Mapa không có sử dụng, cũng chẳng cần gì đến cái tháp chính thần như thế, nhưng đó là một cái lời giảng dạy, một cái sự nhắc nhở muốn dành cho các đệ tử và cho hậu thế sau này. Now, after complete all the finish, then Mapalo start teaching and give initiation to MILAREPA. Và sau khi MILAREPA đã thực hành, đã theo lời đạo sư làm tất cả mọi việc, ngay cả xây đi xây lại những cái tháp như thế hoàn tất, thì cuối cùng Mapa cũng đã đồng ý ban truyền khẩu, ban quán đảnh và giảng dạy giáo pháp cho MILAREPA. Then Mapalo is giving initiation to MILAREPA and giving Chakara Sambhara's initiation. Then Mapalo is showing Chakara Sambhara's mandala and just immediately from the real mandala. And also he's showing his chest in open inside all the as Chakara Sambhara's mandala. Then MILAREPA can see. That's one. Và khi giảng dạy giáo pháp, đặc biệt là ban quán đảnh Chakrasambhara, thì Mapa đã cho thị hiện toàn bộ cái mandala của Chakrasambhara ở trên bầu trời, cũng như là khi Ngài mở ngực Ngài ra, thì MILAREPA có thể thấy một cách hết sức là trực quan và rõ ràng toàn bộ các bổn tôn của Chakrasambhara ở nơi mandala, ở trong ngực của Mapa, cũng như là hiển hiện nơi không gian trước mặt. That is extraordinary master and extraordinary disciples. Then need like this. Và qua câu chuyện của Ngài Mapa cũng như là MILAREPA, chúng ta thấy rằng các đạo sư, các chư tổ truyền thừa của dòng Kagyu đã có những vị đệ tử cũng như là những vị đạo sư hết sức là phi thường, với những cái cách thức truyền pháp và giảng dạy cũng hết sức là phi thường. Then all the Mapalos are giving teachings, initiations, everything's finished. After then, Mapalos said, now you go to the mountain sides, wherever have empty place and mountains, high mountain sides, special and Mount Kalasha and other have many mountain sides. You go there, practice, stay on the mountain sides. Thus, you stay on the mountain sides, and this is benefit of all the other sentient beings. When you, during this time, you're giving teaching on the student, but you don't make like and I make like you, and Telopa making like Naropa. This is ordinary kind of holding, but you can check in which way better, you can teaching, and you can holding disciple. Và sau khi đã trao truyền tất cả những cái giáo pháp lợi lạc cần thiết cho MILAREPA, đạo sư Mapa nói Ngài hãy đi vào trong núi, bảo MILAREPA hãy đi vào trong những cái thất hoang sơ ở vùng núi Kalasha, ở đó thực hành nhập thức, và sau đó hãy đem giáo pháp làm lợi ích cho chúng sinh, nhưng đừng tạo ra những bài học quá khắc nghiệt đối với các đệ tử về sau này, vì họ sẽ không thể nào chịu đựng nổi. Giống như con hãy tùy thuộc vào hoàn cảnh và căn cơ của các chúng sanh mà trao truyền cho họ những cái bài học, những cái giáo pháp phù hợp. Then finally, MILAREPA go back to his home place, but home place all they have impermanent teacher. He see and his mother's die, his house and all drop, and his neighbors, everything is in the die already. Then he sit in impermanent teaching. Then he understand more and more. Then he very strong promise, and he got in the mountain sides. Sau khi chia tay đạo sư Mapa, thì trước khi đi vào
ẩn thất ở nơi núi non để tu tập. Thì Milarepa tạt ngang nhà của mình, thì khi mà về đến nhà thì chẳng còn ai ở đó, tất cả đều trở nên hết sức là hoang sơ. Ngôi nhà cũng đã bị hủy hoại, mẹ cũng đã mất rồi, hàng xóm cũng chẳng còn ai. Ngài đã thấy được rõ ràng hơn cái sự biến đổi kinh khủng của vô thường. Và sau khi nhìn thấy chẳng còn điều gì nữa, Ngài đã đi vào trong núi để nhập thức thực hành. Then he stayed on the mountain such many years and no food, just he eat and grass. And then he was stone practice many years. But then one time he's a little bit weak and body. Then he cannot hold it. But he homage Mapaloza. Then Mapaloza immediately coming in front of him. He homage, and then he reaching when Mapaloza help, he want to go back, but then Mapaloza immediately appear in his front of him. Then Mapaloza again teaching to him on the mountain side. Và khi đi vào nơi vùng núi non thì chẳng hề có thực phẩm, chẳng có ai cúng dường. Ngài toàn phải sử dụng các thức ăn, đó là các cây tầm ma, như là những cái loại cây cỏ gai dại ở cái vùng ấy. Và chỉ có như thế để nhập thức tinh tấn hành trì theo lời đạo sư. Đến một hôm thì Ngài cảm thấy rất là đói, mệt lả người đi, và một thoáng niệm về sự nghỉ ngơi lại hiện lên. Thì lúc đấy Mapa chắp hai tay cầu nguyện, hướng nguyện đến đạo sư Mapa. Thì khi vừa nghe thấy lời hướng nguyện, lập tức Mapa đã thi hiện và giảng dạy giáo pháp giúp cho Milarepa được vượt qua những cái chướng ngại trên con đường tu tập. After he stayed on the mountain, then one time his sister come, then she bring a little bit of food. Then after a little bit, then more some people, they a little bit of the food, but he ran away on another mountain side. Then little bit he eat and human beings food, human home, human being example, and he sometimes somebody over somebody. Then he little bit use that's why. Then he got mountain to mountain side. His lifetime practice on the mountain side. Và nói về giai đoạn khi Milarepa vẫn còn đang nhập thức trong núi, mặc dù Ngài đã hoàn toàn không cần sử dụng đến bất kỳ những cái thực phẩm của thế gian nào, vì Ngài đã đạt được những cái sự chứng ngộ thông qua con đường thực hành. Thì em gái của Milarepa nghe tin rằng là anh mình vẫn còn sống và đang trở thành một người yogi có tiếng đang thực hành ở trong núi, thì lập tức tìm đến, đem theo nhiều thực phẩm và vải vóc cho anh mình. Khi gặp được em, Milarepa rất là mừng. Tuy nhiên rằng Ngài nói ta chẳng còn gì cần thiết đến những cái thực phẩm và những cái quần áo vải vóc nữa, em hãy đem nó về đi. Và thế là Ngài bỏ đi, lang thang hết hang núi này đến những cái hang núi khác để thực hành. Và chính cái sự xuất hiện của em gái Ngài và những người tín chủ biết đến Milarepa, và mọi người dân ở trong vùng rất là cảm phục cái sự thực hành của Ngài. Do vậy thường xuyên tìm đến những cái nơi mà Milarepa ở để mà dâng cúng thực phẩm. Thì để tạo công đức cho chúng sanh, Ngài nhận một ít để thọ dụng các thực phẩm của thế gian, mặc dù Ngài chẳng còn cần gì đến các thực phẩm ấy nữa. Then sometimes he used in his contemplation food. Then sometimes local deity offering food to him. Then some local deities follow to him the refuge, and then Milarepa teaching the Dharma. Hầu hết tất cả những cái mà gọi là thức ăn để nuôi sống thân thể Ngài đều là thiền diệt thực. Ngài không có sử dụng những cái thực phẩm của thế gian. Các tinh linh, các bổn thần địa phương cũng thường xuyên dâng cúng cho Milarepa
theo Ngài để mà học Pháp, nghe Pháp. Và những cái đệ tử đầu tiên của MILAREPA chính là các tinh linh ở những cái nơi hang thất mà Ngài thực hành. After that, slowly, more, and I mean, then some disciple come and some then follow to MILAREPA, more and more coming. Rồi sau đó khi mà dân chúng xung quanh vùng đó biết đến MILAREPA, biết đến Ngài là một đạo sư chứng ngộ, do vậy họ rất là cảm kích, dâng trào cái lòng sùng mộ và kéo nhau đến tìm MILAREPA để xin được thọ Pháp, học Pháp với Ngài. Và sau đó là những cái đệ tử loài người của MILAREPA dần dần đã bắt đầu đến để được học Pháp cùng với đạo sư MILAREPA. Then he go to mountain sides and in Tibet, in the mosque in the nearby, and just Mount Kalasha and those parts. All the mountain sides have MILAREPA cap, and in between Nepal and Tibet and border have a lot mountain sides in MILAREPA's cap. If you go there, around hundreds more cap MILAREPA have. Và Ngài chẳng có ở một cái nơi nào cố định, thường thì ở một nơi chỉ vài tháng rồi Ngài lang thang đi đến một cái nơi khác. Tất cả những cái vùng núi trùng trùng điệp điệp ở khu vực biên giới giữa Nepal và Tây Tạng, khu vực núi Kalasha, Ngài đều có mặt ở tất cả những cái hang động ở đó để thực hành, với hơn 100 hang đã từng có dấu vết của MILAREPA. Then some monasteries destroyed and burned again, and many sometimes up, sometimes down, many different chains. MILAREPA monastery never changed. All the caps they have. Trong suốt cái chiều dài lịch sử của Tây Tạng thì không biết bao nhiêu đền đài, tự viện đã được xây lên rồi lại bị phá hủy đi theo thời gian. Tuy nhiên thì tất cả những cái tu viện của MILAREPA chính là những cái hang thất của Ngài thì mãi vẫn còn nguyên ở đó. Then you can read it in the MILAREPA story. Books have Vietnamese and Chinese, English, all have. Then you understand. Để hiểu rõ hơn về cuộc đời của MILAREPA và cách thức Ngài thực hành và chứng ngộ như thế nào, chúng ta nên tìm đọc các phần tiểu sử tâm linh bằng các ngôn ngữ đều đã được diễn dịch ra từ tiếng Anh, tiếng Hoa, tiếng Việt, vân vân. MILAREPA's story books are very special, very important. Not other some stories and then master passed many years after past and 100 years, 10, then collects all the teaching and then collect all the disabled that talking in their stories. MILAREPA hands up talking and then disabled put in letter. That's it. MILAREPA story is very truly everything. Khi tìm đọc về tiểu sử của MILAREPA ở trong các phần sách vở, chúng ta sẽ nhận ra được rằng là tiểu sử của Ngài, những cái điều viết về tiểu sử của đạo sư MILAREPA không phải là những câu chuyện thông thường. Toàn bộ tiểu sử của Ngài đều là những câu chuyện MILAREPA gặp gỡ và giảng dạy giáo pháp cho các đệ tử. Và đó là một điều mà Ngài đã để lại cho hậu thế để chúng ta có được những cái bài học thông qua những cái sự giảng dạy của Ngài. How to make MILAREPA story books? I can share a little bit. Yes, Lama. Yeah. MILAREPA, he was there in the mountainsides and with all the disciples. And one his disciple, Rechongpa stay in mountainsides. They are stay in different camp. Then one night, Rechongpa
got a dream, like very clear dream. He is got in Vajrayogini Pure Land. Then he arrived in Vajrayogini Pure Land. They have many dagas and daganis, different variants, different clothes. They have a lot. Then when before he got Rajampa got in Nepal, that's the one whom she is darkness. Her name is Barom. She is in there. She wearing the right clothes. Then other darkness, they looking each other, looking into Rajampa, then just showing and very smiling and but not talking to Rajampa. But then this Baroma, she said, oh, now she talked to Rajampa, nephew, you come here, that's very good. Baroma talked to him. So, Lama, where is the Rinpoche meet with the Dragini Baroma? In the dream or in Nepal? Before he met in Nepal, but this time dream time he met in this Pure Land, Ojinyo. Và một trong những câu chuyện trong cái tiểu sử của Milarepa nói về Rinpoche. Rinpoche là một trong các đại đệ tử của Milarepa. Thì khi mà Milarepa thực hành nhập thức ở trong một hang núi thì Rinpoche cũng thực hành ở trong một cái hang khác. Và Rinpoche là một cái giấc mơ. Ở trong giấc mơ đó thì Rinpoche thấy được mình đến nơi tịnh độ của các Vajrayogini. Ở đó có rất là nhiều Dakini. Trước khi mà trở về để làm một cái chuyến hành hương đi Nepal, thì trong giấc mơ đó Rinpoche đã gặp một vị Dakini tên là Baroma. Then Baroma said, you come here, that's very good. Now we go to have food. Then little bit go somewhere, then Baroma offering food. Food is like test as extraordinary test. You never have tested before, that's kind of test. There's many different tests. Now after food, then this Baroma talked to him, now you want, now have here an Akchobe Buddha teaching. You want to see Akchobe, you want to listen to teaching, then if you wish, I'll take to you there. There Rajampa said, yes, I'm wishing this. I want to see in Akchobe Buddha. Khi gặp được vị Dakini tên là Baroma thì vị Dakini này nói với Rinpoche, thật là các tường khi mà người có thể đến được đây, ta có ít thực phẩm muốn san sẻ cho ngươi, thì khi mà cái vị này đưa cái phần thực phẩm cho Rinpoche đi thử, thì đây là một cái thực phẩm hết sức là lạ, mà nó là một cái thực phẩm gọi là bách vị, tức là cái vị nó biến hóa khôn lường, nó không có giống như những cái thực phẩm mà Ngài đã từng thọ dụng trước đây. Sau đó Baroma hỏi Rinpoche là có muốn đi đến tịnh độ của Đức Phật A Xúc Bệ để nghe giảng giáo pháp hay không, thì Rinpoche lập tức trả lời rất là muốn đi đến đó. Right? He go with Baroma. Then Akchobe Buddha, his seat and surrounded by all the Dagas and Daganis, Buddhas, Bodhisattvas, lot. Then Baroma said, now you little bit waiting here. I go to front and Buddha. I introduce and I request teaching to you. Then Rajampa a little bit waiting. Then this Dakinis go to and see and Akchobe Buddha. Then she come back on. Now Buddha say, yes, you come. Then Rajampa go to front and Akchobe Buddha, he post station, and then he sit in front and Buddha Akchobe.
Then actually, but he's looking in the Retomba. He few minutes he looking to Retomba, and he's feeling like very strongly and devotions. Then he sit there and he listening teaching. The actually teaching is all the Buddhas, Bodhisattvas stories. After he talking, then he's teaching Telo, Marpa, Telo, Naro, Marpas, all the history teaching. Sau khi cùng với lại vị Dakini Baroma đi đến cõi tịnh độ của Đức Phật A Súc Bệ thì gặp được dung nhan của ngài tọa trên pháp tòa cùng với vô số chư Dakini và đoàn tùy tùng. Thì Barom nói Trumpa hãy đợi đây để ngài đến thỉnh giáo Đức Phật. Thì sau khi Baroma đến thỉnh ý của Đức Phật A Súc Bệ về việc ban truyền giáo pháp cho Trumpa, Đức Phật đã hoan hỷ đồng ý. Thì ngài Baroma Dakini quay trở lại nói với Trumpa là hãy vào đảnh lễ Đức Phật để mà được thọ pháp. Trumpa hết sức là hoan hỷ vào đảnh lễ Đức Phật và ngồi xuống trước mặt ngài. Sau khi quán chiếu tâm thức của Trumpa, Đức Phật A Súc Bệ đã giảng dạy cho ngài nghe về tiểu sử của các chư Phật, của các chư tổ như Tilopa, Naropa, Mapa. Then after finally teaching finished, then actually Buddha said, now tomorrow I give more profound, very interesting, very amazing teaching story and MILAREPA story teaching. You will come back. Then after finish teaching, then all the Dakas and Dagini talking each other. Or some Dagani said, I don't think so have the modern like this. Then some Dagani talks, they have. MILAREPA, other Buddhas, Bodhisattva, all they have many lifetimes they practice. That's the reason I achieve enlightenment. But MILAREPA is one lifetime he practice and he achieve an enlightenment. That's the reason I have many very interesting. Then they're talking. Then one Daganist, where is MILAREPA? Then one Daganist, MILAREPA stay in actually Pure Land. Then Redangpa thought, MILAREPA now stay in Tibetan mountains. But MILAREPA wherever stay, and that's a Pure Land. He thinking this. Sau khi Đức Phật A Súc Bệ đã giảng dạy những cái phần lịch sử của các chư Phật cũng như là các chư tổ từ Tilopa, Naropa đến Mapa, thì nói với lại Trumpa rằng là đến đây hôm nay ngừng ở đây và ngày mai quay lại đây ta sẽ nói cho người nghe những cái giáo pháp rất là thâm diệu về MILAREPA. Thì sau đó các vị Daka và Dakini trao đổi câu chuyện với nhau về thông tin của đạo sư MILAREPA là một người con phi thường đã thực hành tất cả mọi cái giáo pháp một cách hết sức là tinh tấn, vượt qua mọi khó khăn để có thể đạt được quả Phật ngay trong một đời. Thì các vị hỏi với nhau như vậy thì con người phi thường này đang ở đâu? Thì một vị nói rằng là đang ở cõi tịnh độ của Đức Phật A Súc Bệ, nhưng mà Trumpa thì nói rằng là ngài đang ở nơi nhập thất, nơi vùng núi của Kagyu. Thì nghĩ rằng chính bất kể nơi nào mà đạo sư MILAREPA ở thì nơi đó lại chính là tịnh độ. Then one Dakini, they are talking each other. One Dakini talking, ask, who requested and MILAREPA's story teaching? Then one Dakini said, his disciple requested. Then Retangpa think, that is means me. I need to request MILAREPA and share his
history. He thinks he mind. Then Barom said, "Oh, you understand. You are very smart." That's it. He talked to him, Jampal. Các vị Dakini tiếp tục câu chuyện và hỏi rằng như vậy thì ai là người sẽ đứng ra thưa thỉnh để mà đón nhận những cái thông tin của Milarepa? Thì một vị khác nói chính là người đệ tử của ngài Milarepa. Thì Rek Trungpa hiểu ngay đang nói đến mình, và Rek Trungpa biết rằng mình là người cần phải thỉnh cầu để mà được nghe về đạo sư của mình Milarepa. Và Baroma khi thấy được cái niệm tưởng như thế có lời khen ngợi là Rek Trungpa người quả là thông minh. Then he wake up. After he wake up, he think, "Oh, now my dream can I see and actually Buddha. This is Milarepa's blessings. Now I want to request Milarepa's history. Ask Milarepa." Then he think his mind very clear, everything. Then after again he little bit like half sleep. Then Father Dakini coming from to him. Then Father Dakini said, "Oh, tomorrow Milarepa teaching Milarepa his history." One Dakini said, "Who requested?" Then said, "Oh, Milarepa, his disciple requested." Then another Dakini said, "Oh, that says we need listen to these stories." Then another Dakini said, "Oh, when Milarepa's wherever teaching in his stories, we need to protect the father and talk each other. That he more clear understand." Và sau khi đến giai đoạn đấy thì Rek Trungpa đã tỉnh giấc khỏi giấc mơ của mình. Thì khi mà vừa tỉnh dậy vẫn còn liêm diêm, ngài chợt hiểu ra rằng có được cái giấc mơ đến nơi cõi tịnh độ của Đức Phật A Xúc Bế, và nghe được những thông tin như vậy chính là cái sự giá trị của đạo sư Milarepa. Và do vậy thì ta cần phải thỉnh cầu ngài để mà Milarepa có thể chia sẻ tất cả những cái điều về lịch sử của cuộc đời đạo sư. Khi nghĩ như vậy thì ngài lại rơi vào một cái giấc ngủ chập chờn, thì trong đó lại thấy 5 vị Dakini xuất hiện để nói chuyện với nhau rằng ngày mai là Milarepa sẽ có một cái buổi giảng pháp. Thì một cái vị Dakini hỏi đi ai sẽ là người thỉnh cái phần giảng dạy này, thì một vị kia trả lời chính đệ tử của Milarepa sẽ thỉnh về điều này. Và đây là một cơ hội thật là tuyệt vời, do vậy chúng ta cần phải có mặt và có cái sự bảo hộ để cho toàn bộ những cái thời khóa giảng dạy đó được vượt thoát tất cả mọi cái chướng ngại. Then morning he wake up. Then morning he go to see Milarepa and with all the disciples. Then he requested Milarepa, "Can you teach us your history, everything? Because all the Buddhas, Bodhisattvas, all the masters have all the histories. Can you share us? And this is the benefit of all the sentient beings." Then Milarepa said, "I don't have any histories. You know me, most and you with me, but no point I say anything." Milarepa talked to Jampal. Và khi tỉnh giấc vào sáng thì Rek Trungpa ngay lập tức đến để thỉnh cầu Milarepa hãy giảng dạy về lịch sử, toàn bộ cái lịch sử của tâm linh của ngài. Vì Rek Trungpa nói rằng tất cả các chư Phật, các chư tổ đều có những lịch sử hết sức là rõ ràng, thì con cũng thỉnh cầu đạo sư hãy ban truyền cái lịch sử tâm linh của ngài để làm lợi lạc cho chúng sinh đời sau. Thì Milarepa nói rằng ta chẳng có gì đặc biệt để mà nói, tất cả những cái điều gì của ta thì con cũng đã chứng kiến và cũng đã biết rất là rõ. Then Jampal again request with all the disciples. Then Milarepa said,
Yeah, you are, that's the part much important. I cannot have any secret. I can show you. Then Milarepa start his history. He said, firstly, I did all the bad things. After I did all the good things, bad karma and good karma. Now everything's finished, bad karma and good karma, finish all the karmas. Then said that's then continue. He said, he born, then you read in Milarepa's history, then you understand what he's talking. Sau khi nghe như thế thì Rinpoche lại quỳ xuống cùng với tất cả các đệ tử vây xung quanh và thành tâm tha thiết thỉnh cầu Milarepa hãy hoan hỷ đồng ý nói lại những cái lịch sử của ngài. Thì sau khi thấy cái sự kiên định của tất cả các đệ tử thỉnh cầu như thế, Milarepa đồng ý và ngài đã bắt đầu chia sẻ lại cái cuộc đời của ngài đã trải qua như thế nào. Ngài nói rằng thuở thiếu thời ta đã làm vô số những cái ác hành và sau đó ta đã may mắn gặp được đạo sư thọ nhận giáo pháp và tinh tấn thực hành. Thì như vậy tất cả mọi cái nghiệp dù tốt dù xấu ta cũng đã hoàn tất tịnh hóa viên mãn. Và chia sẻ tiếp theo những cái câu chuyện ngài đã gặp gỡ ai và giảng dạy những cái gì để cho các đệ tử có thể ghi lại. You read in Milarepa stories. This is very important. If you not understand the Dharma, so you read in Milarepa books, you understand a lot. And you be lazy and you read Milarepa books, you more strong and your mind. And you're sleeping and you read in Milarepa books, you are to wake up. Then every year you practice, you read in one times Milarepa books, and you use in this Milarepa's teaching that you wish and you with meditation that you very great and benefit for you and more blessings coming from there. Và chính nhờ như vậy chúng ta ngày hôm nay đã có được toàn bộ cái phần tiểu sử tâm linh của đạo sư Milarepa. Thì với cái phần tiểu sử tâm linh này giúp cho chúng ta có được một cái sự sách tấn, có được cái sự động viên tinh tấn trên con đường thực hành. Khi mình cảm thấy lười nhác, chúng ta đọc tiểu sử tâm linh của ngài, mình sẽ cảm thấy cái sự mạnh mẽ thôi thúc trong tâm. Khi chúng ta giả vờ buồn ngủ, đọc hoặc là nhớ đến những cái phần thực hành của ngài giúp cho chúng ta được tỉnh giấc. Khi mà mình đọc từng đoạn và mình dành thời gian mình thiền định về những cái ý nghĩa, những cái bài học ấy, thì đây là một cái sự gia trị lớn lao giúp cho cái sự thiền định của chúng ta ngày càng vững chắc và thâm sâu hơn. If you can, then you know every morning you homage Milarepa, and then you pray Milarepa mantra, and more blessing for you. Or other beings, example, some people die and some animal die. You recite Milarepa's mantra. Milarepa himself said, "Hear and Milarepa's name mantras. That's 7 lifetimes cannot go down in 3 lorons." Và nếu mỗi một buổi sáng khi hành trì chúng ta có thể hướng nguyện đến Milarepa, chúng ta trì tụng minh chú của ngài, thì cái lực gia trì nó lại càng mạnh mẽ hơn. Khi mình chứng kiến một chúng sinh nào đó hay một loài vật từ bỏ cõi đời này, ngay lập tức chúng ta trì minh chú của Đức Milarepa, thì cũng giúp cho những cái loài vật, những cái chúng sinh đó được ta sinh được cảnh giới tốt đẹp. Milarepa chính ngài đã nói rằng ai nghe được đến những cái minh chú này thì 7 đời không phải đọa rơi cõi thấp kém. Then you read the Milarepa storybooks and you homage Milarepa. That's as your most actual and imagined accumulated merit together. Also,
you purify all your negative karma. Also, your most blessing coming from there. And you reading in each chapters after you short meditations. That's sessions you are all different than other times. Your more feelings different and much better at that time. Khi chúng ta có một cái sự tín tâm mãnh liệt hướng về Milarepa, chúng ta đọc tiểu sử của Ngài, chúng ta nhìn hình của Ngài, quán chiếu Ngài, quán tưởng Ngài trong tâm thức của chúng ta, thì tất cả những cái điều đó đem đến một cái sự giá trị lớn lao. Khi mình tách ra từng đoạn trong tiểu sử, những cái lời dạy của Milarepa, chúng ta đọc và thiền định về ý nghĩa, chúng ta lại càng có nhiều hơn những cái lực giá trị, và mình sẽ cảm nhận được cái sự khác biệt rất là lớn lao khi chúng ta thực hành với cái cách thức như vậy. Milarepa is beginning in same as Milarepa. When Milarepa reborn, never said any raining flower and coming rainbow and nothing have any miracles. Is and just ordinary way is coming. When practice dharma, dharma's and benefit or dharma's Buddha's blessings, dharma's real practice, then become like an enlightenment like Milarepa. And the same are us. We are practice then some practice. Milarepa khi thiếu thời lúc sanh ra, Ngài cũng y hệt như tất cả mọi người, tất cả chúng ta, cũng chẳng có những cái dấu hiệu cát tường kinh khủng nào xảy ra ở cái thời điểm đấy, và chỉ có cái sự tinh tấn, duy nhất là sự tinh tấn, một cái sự sùng mộ tín tâm mạnh mẽ vào con đường thực hành giáo pháp, và với pháp bảo đã giúp cho Ngài có được cái sự giác ngộ chỉ ngay trong một đời. We holding an Kagyu lineage or the unbroken lineage and have those kind of blessings, then we have chance to an enlightenment. We practice or not ourselves. That's the reason we need to strongly and practice. Và chúng ta hết sức là may mắn khi mình ở trong một cái dòng truyền thừa không gián đoạn, dòng truyền thừa Kagyu với những đạo sư lỗi lạc, và cái nguồn lực gia trì vẫn còn y nguyên như thế, rót xuống tâm thức của chúng ta. Tất cả các đệ tử hậu thế, chúng ta có thể đạt được giác ngộ như các ngài. Đó là điều chắc chắn, chỉ có điều rằng là chúng ta có đủ cái tín tâm, chúng ta có đủ cái sự tinh tấn trong việc thực hành của mình hay không. I wish everyone reading in Milarepa history books every year one time, then you understand more and more blessings. Và trong cái phần thực hành của mình, Lama khuyến khích tất cả các đệ tử hãy đọc tiểu sử tâm linh của Milarepa. Khi đọc tiểu sử tâm linh của Milarepa một năm một lần, thì chúng ta sẽ hiểu sâu hơn, chúng ta sẽ có cái lòng sùng mộ mãnh liệt hơn, và cái kết quả trong việc thực hành sẽ tốt hơn. Okay, thank you. Not too much. Now we stop here. Lama, yeah, I have to go to the beach. So we stop here. So do we have any questions and answers, Lama? Or we just stop? Today, not much time. We are very soon going outside. Next time. Questions collect more 100 times. So 1,000 questions waiting for Lama. Okay. So, but we can stop here. So tomorrow we come back with the questions. Tomorrow, more time. Yeah. Next time, yeah. Yeah, thank you so much. Thank you, everyone. Sonam de damje zebanye dona nyebe dona bonze
Cheras nan je balan do ba ye Sept Choling do. Thank you everyone. Thank you. Thưa quý vị, bây giờ Lama có lịch sáng nay không thể tiếp tục phần giảng, chúng ta ngừng ở đây. Tất cả những câu hỏi quý vị gửi về thì xin để dành đến buổi kế tiếp hoặc là ngày mai chúng ta sẽ hỏi lại.